attain those? Can you ask them to submit them so that we can try to answer them? So it's nothing? Okay, good. We ready? Okay, good morning everyone. Xin kính chào quý vị. So many of you here and so many of you of different levels. Ngày hôm nay đông dễ sợ mà người khác nhau. There's women, there's men, có đàn ông, có đàn bà. There's bald people and people with hair. Người có trọc đầu, người có tóc. The babies and adults. Look at that baby right there. Có con em bé với tới người lớn tuổi. How are we on earth? How are we gonna speak to you at all? Nói gì với quý vị bây giờ? You talk too much adult things, children fall asleep. Nói chuyện người lớn quá, thì con nít nó buồn ngủ. Talk about men's things, then women get bored. So why are you sexist? Nói chuyện đàn ông thì đàn bà, tại sao thầy cứ trọng nam khinh nữ? It's always such a challenge to speak to you on Saturday mornings. Thành sáng thứ bảy nói pháp khó dễ sợ. You don't realize how much pressure it is to talk to you on Saturday morning for the whole hour. Và kiếm chuyện nói cái gì cả tiếng đồng hồ luôn. My master's temples, chùa thầy Tiên Hóa, ân sư thầy. You would go to a chime class, tới lớp thiền. One of the first things you learn, which is what the Chinese stress, cái đầu tiên hết mà người Tàu ta nhấn mạnh, is that when you meditate, fundamentals is that do not move your body. Thì quan trọng là quý vị nhớ cái căn bản là đừng có nhúc nhích cái thân của mình. You start meditation training by training the body. Tập cái thiền bằng cách mà huấn luyện cái thân của quý vị. You train your body, you know how to train your body, that's how your mind becomes tamed. Thì cái bí mật đó là dùng cái thân mình huấn luyện nó để mà trì cái tâm của mình. Okay? So meditation ultimately is to train your mind. Cái thiền cuối cùng là để huấn luyện cái tâm của quý vị. One of the first things that the basics is that your mind is restless. Cái tâm quý vị nó xôn xao, nó bồn bà. It cannot stand still. Okay? Tâm quý vị nó yên không được. And that's why the body moves. The body moves because the mind moves. Cái thân quý vị nó đùng đầy là tại vì cái tâm quý vị nó đùng đầy. Yes or no? You notice? You move because your mind, the mind has to move first before the body moves. Quý vị để ý cái thân quý vị trước khi nó đùng đầy là cái ý nó phải khởi trong đầu quý vị. Yes? And that's why the basic rules is that do not move your body, meaning you do not react to your thoughts. Thành cái căn bản đầu tiên quý vị học ở thiền là quý vị đừng có nhúc nhích, đừng có đùng đẩy cái thân mình. Tại đùng đẩy cái thân mình như vậy là cái tâm mình nó không nhúc nhích được. See? Your mind moves, but then at least it moves, but the body doesn't move, so you begin to disassociate the body
from the mind. Thành cái quan trọng, cái đầu tiên hết cái việc học á là cái óc mình nó khởi lên, bắt đầu suy nghĩ, nhưng cái tâm mình cái thân mình nó không có nghe, tức mình tách cái thân với cái tâm ra. You begin to see two different things, a body and a mind right there. You need to learn to differentiate that. Học phải thấy được cái đó. Is that clear? That's why the children, it's not much we can do for them. Thành ra dạy con nít is except beating them up or give them sugar. Thành dạy con nít thiền hoặc là phải quýnh nó, hoặc là phải cho nó ăn kẹo thôi. That's it. Okay, but for you adults, we expect a lot more out of you. So learn basically first to not to move the body. Okay. Người lớn quý vị thì chúng tôi có đòi hỏi hơn một tí, phải nhớ tập là đừng có nhúc nhích cái thân. Okay, learn, you know, when the itch is right here, don't go up and scratch your nose, you know. And my monks and nuns that get excuses to stand up and, you know, and work on the windows or, you know, do something for master. Mấy thầy mấy cô thì kiếm đủ cái viện đủ cớ để đứng dậy nhúc nhích, hoặc đứng dậy sửa cửa sổ, hoặc là tới làm gì trên cái này. That's what they do. You notice the monks do that all the time. Mấy ông sư chuyên môn làm như vậy. So meditation is very interesting because you eventually learn to disassociate. You see, the body, have control over the body first, and then it will bring you control of the mind. Thầy nhắc lại, thiền là bắt đầu căn bản là đang huấn luyện cái gì là tập tách cái thân với cái tâm. Bắt đầu cái thân nó đừng có nhúc nhích, thì tự động cái tâm nó không nhúc nhích. So what happens if the body doesn't move and the mind begins to calm down a lot quicker. Cái thân mà không nhúc nhích, cái tâm cái vị nó lắng xuống lẹ hơn. Okay. When the mind calms down, your health increases. Mà khi cái tâm cái vị nó bớt, nó lắng xuống á, thì sức khỏe cái vị nó tăng trưởng. It's that simple. That's why people meditate. The mind eventually calms down when they sit long enough. Thành cái người khi ta thiền á, ta ngồi đủ lâu rồi á, okay, they endure the sits, the discomfort, and the mind says, oh, what am I doing here? It's Saturday morning. I should still be in bed. Nên cái óc cái vị ngồi thiền mà nói trời sao mà sáng thứ bảy mà tôi tới sớm dữ vậy, đang còn ngái ngủ quá. You don't listen to those thoughts. Okay, không nghe những lời đó. Okay, and eventually the thoughts will become more sparse. Và tự động cái tư tưởng nó vơi. Okay, when the thought, your thinking reduces, khi mà tư tưởng nó bớt, your chi will kick in a lot stronger. It will revolve around your body a lot stronger. Thì cái khí đó, vì cái vị ít suy nghĩ, thành cái khí đó nó vận chuyển xung quanh cơ thể cái vị nhiều hơn. Okay? When the chi flows a lot stronger around your body, what happens? It gets rid of a lot of illness your body has. Khí nó vận chuyển mạnh xung quanh cái cơ thể cái vị thì nó tấn công những cái bệnh hoạn cái vị có trong cơ thể. That's why 100% of the time when you think less, bao giờ cũng như vậy, khi bớt suy nghĩ, you become healthier. Cái thân cái vị nó sẽ khỏe mạnh hơn, nó lành mạnh hơn. And is that clear? That's the foundation of meditation. Đó là cái nền tảng của cái thiền. Okay. Reduce your thinking, you become healthier, less ill, less sick. Bớt suy nghĩ thì người sẽ khỏe thêm. Your stamina increases, và cái vị dai sức hơn. It's that simple. Okay.
And then it gets much more advanced than that. Nó sẽ có trình độ nó cao hơn nữa. But without, but it's based on that foundation of not moving. The body first, and then not the mind, and then the mind. Ta nói căn bản là cái vị trước tập thiền là tập trước hết là tập đừng có nhích cái thân, rồi từ từ cái tâm cái vị sẽ tự động nó không nhúc nhích, và lúc đó and then eventually you learn how to not move your mind at all, và từ từ cái vị sẽ tập là không nhúc nhích cái tâm của cái vị nữa. Okay, to the point where you develop the skills to stop your thoughts, cho tới khi cái vị phát triển khả năng có thể ngừng tư tưởng mình được rồi. Okay. Many of the people in this temple here, present here today, are able to do that. Có những người đã những người ở chùa có mặt ngày hôm nay nè, đã có thể ngừng lại tư tưởng mình được rồi. They're able to stop their thoughts because of the chime training. Tại vì họ ngừng tư tưởng họ được tại vì nhờ cách huấn luyện thiền của mình. Okay? The results speak for themselves. Nói phải có căn cớ, có kết quả mới nói được. Okay? So far so good. Many of them. Let me see. You are saying, you look at some of your glancing neighbor. Is that her? Có người liếc qua liếc lại coi, muốn lại dáng mình lắng duyên mình sao vậy? Well, when you can stop your thoughts, you begin to recognize those who can stop the thoughts. Maybe. Nếu khi mà những người mà có thể ngừng tư tưởng mình rồi, bắt đầu có thể nhận được những người khác mà ngừng tư tưởng. How's that? Anyone has any questions? Ai thắc mắc gì không? Over there, internet question. This internet always have a lot of questions. Trên mạng khi có rất nhiều người thắc mắc. Yes. What is it like to have no thought? Are you like a living zombie unable to function? Don't we need to produce a thought to do something? Like you need to produce a thought of eating to want to eat. What about when the body moves itself? How many questions? Is it one or two? Or three? A lot of questions put together. 4. Can we limit these difficult questions to one person, one internet person per session? Hỏi 5-6 câu liên tiếp mà khó hỏi vậy. Okay. What is it like to have no thoughts? Why don't you get there and find out for yourself? Hỏi là khi mà quý vị không có tư tưởng trong đầu thì nó ra sao? Thầy nói muốn biết thì tới đó thầy biết. I'm not being facetious. Thầy không phải thầy là nó quanh nó co. But because it cannot be described. Cái đó là không thể mô tả cái vị được. That's why chime training, là cái thiền is keen upon helping you get there. Cái thiền, cách huấn luyện thiền quan trọng nhất của thiền là để giúp quý vị hướng dẫn quý vị tới đó. It's about guiding you, bringing you there, so that you verify for yourself. Cái thiền, cái bí mật căn bản, cái bí mật của thiền là cách để mà hướng dẫn quý vị tới đó, để mà quý vị thấy được cái cảnh giới là cái gì. Because it cannot be described in words. Tại cái cảnh giới đó nó gọi là nó là không có thể mô tả được. That's why we have to bring you there. Thành ra phải biết cách để mình dẫn cái vị tới đó. Okay. And once you get there, một khi cái vị tới đó, you know what happens? Cái việc chuyện gì xảy ra không? Have you found descriptions on the internet or anywhere that says, I have no thoughts. This is what it's like. Bây giờ cái vị lên mạng tìm cái chỗ cái gì ta mô tả là tôi không có tư tưởng mà nó như vậy này. Anyone seen anything like that? Có ai tìm ra được không? Google it. Huh? Andre, you found something like that? I mean, like people
they try to describe it, but you know they don't. The people who try to describe it? Yeah. Like who? Can you give me a link? I love to read those things. Có nhiều ông này ông mới tới ông nói là có nhiều người nói là họ có nhiều người mô tả cái đó, mà thì nói mô tả nó sao cho tôi biết để tôi muốn biết thì I love to hear about it. Yes. No, it's not something I really pay attention to. It's people who no link. So it's like people say, "Oh, I know what it's like to have no thoughts," like something like that. Facebook group or something like that. Cái nhóm ta tu thiền nhau, ta nói là tôi không có tư tưởng. And then what happened? It's not recorded, it's not transcribed. Không ai thâu, không ai ghi chép xuống. Nothing. So it's like those fish. The people who go fishing, they said, you know, I caught the fish. I think. Giống mấy người đi câu cá về khoe với bạn, này nữa tôi câu con cá nó to. Something like that. Well, I mean, yeah. I mean, I can't really remember exactly where I would have seen something like that. Yeah, but, that's what happened. I've also seen a lot of teachers who do try to describe, you know, what it's like to not think. But the most, yeah, you have to find out for yourself because it's not really something that can be described. If you can describe it, you should become a trillionaire. Mà cứ này mô tả để cái người đó đáng để trở thành là trọc phú rồi. Okay, you can make a lot of money. Làm nhiều tiền. We're not passing microphones around anymore. Blue, I think. Yeah, I cannot tell. It's so bright here. But You know, the hard thing about my being here is that first of all I'm blind by 4 very bright lights, and then people are asked hard questions and you don't know how to answer. Ông thầy khổ lắm. Thứ nhất mấy cái đèn nó chiếu, mắt nó chóa lòa luôn. Người ta hỏi câu hóc búa trả lời không được. Yes, go ahead, Blue. Dạ bạch thầy, con có 2 câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất là trong khi mình ngồi thiền, mình nên mở mắt hay là nhắm mắt? First question. When you meditate, do you open your eyes or close your eyes? My students like to close their eyes because it's easier to fall asleep. Học trò của thầy thích nhắm mắt tại nó dễ ngủ hơn. Okay, this is the only time they get a break. Học trò thầy á, là lúc thiền lúc duy nhất mà họ có thể nghỉ được một tí thôi. Otherwise, they're work to the bones. Họ làm việc cực lắm. Alright. I personally, I don't work that much as my disciples, but I like to close my eyes. Thầy thì không làm việc nhiều như học trò của thầy, nhưng đều thầy thích nhắm mắt lại. It's because you close your eyes, then you reduce distraction from your eyes, from your eyesight. Tại vì nhắm mắt như vậy thì nó bớt bị cái óc mình nó bớt bị cái mình thấy đó, nó chi phối mình. Okay? So I prefer to close my eyes. But however, you fall asleep, you're the one who fall asleep, then you should open your eyes. Còn nếu cái vị thường ngủ gật thì mở mắt ra. Okay. All right. You see, and that's how we answer questions at the Wei Mountain Temple. Always 50 there and 50 the other way around. Mà trả lời quy sơn từ mới là trả lời bá phải. Nói có, nói phải, cùng có phải, nói có, nói không. Yes. Second question. Dạ bạch thầy, câu hỏi thứ 2 là khi mình ngồi như vậy mà tự nhiên bây giờ nó lại nghe giống như có cái tiếng gì đó nó cứ như vậy suốt đó, thì nó là bình thường hay nó là bất bình thường? What happens is that she meditates and she has this sound in her ear. Is that normal or not, or abnormal? Nghe tiếng động đó là bình thường là bất bình thường. I don't know. It never happened to me. Thầy không biết, tại chưa bao giờ xảy ra cho thầy. I'm one of those normal people who don't hear anything.
Bình thường, đáng lý không được nghe gì hết. Okay. What do you think? Is that normal to hear a zzz sound? Maybe she has some sort of mosquitoes here, Way Mountain Temple. Chắc có muỗi. No? Were you bitten today? Bị muỗi cắn không? Okay. Yes, Red. That's tinnitus, buzzing or ringing in your ears. What is that? It's tinnitus. Is that that requires hearing aid or something? There's nothing you can do. It's background noise your ears generate. It is caused by exposure to loud sounds. But there's no sound here except for his baby crying, screaming. It's worse when it's very quiet. 7-year-old making a lot of noise when we meditated. Hồi nãy có em bé mới cái 7 tuổi rồi, nó la hét sùm hết. But after the damage is done, your ears suffer that kind of ringing, and it can be very noticeable the quieter the environment you're in. Were you in the Air Force during the Vietnam War when they? I was there in the Navy, and I was exposed to real loud noises. But it's also caused by other environmental problems. Okay. Loud music. Okay. Listening to loud music can do it to you too. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Enough horsing around. Trả lời là tại vì lỗ tai nhiều khi nó bị rước nghe những âm thanh nó lớn quá, thành lỗ tai nó bị lộn xộn, thành vì nó bị xì như vậy. Actually, it's a good thing. When you meditate and you have like your ear has a little bit of sound or like a pressure in your ears, that's pretty good. Cái vị ngồi thiền và muốn nghe cái lỗ tai nó nghe âm thanh hoặc là nghe gì hoặc là có cái áp lực âm thanh. In fact, I was meditated years ago when I was younger, in my younger years of meditation. I was a lot more gung-ho back then. Hồi đây thiền còn trẻ đó. That's about, I'd say about 15, 17 years ago, 17 năm trước. I was meditating, thiền, and then I heard, and then there's a popping sound in your ears. Ngồi thiền mới nghe cái pop. Anyone happen there? To you? No, internet. To who? 天果 on the internet. This a Chinese person? I think so. I heard it's only happened to Vietnamese people, not Chinese people. Thì nghe này, có người internet nói luôn nè, these people, you should not trust them. I'm joking, of course. And then what happened after that? So I said, what happened? Did my eardrum pop or something? And giống như là mình giật mình, chắc là cái lỗ tai mình, cái màng nhĩ mình nó bị bể sao vậy? Okay. And after that, actually my hearing improved. My hearing was sharper. Sau cái đó, cái tai nó thính hơn lúc trước nữa. Okay. So the ZZ sound is pretty good. Là ngồi mà nghe, ngồi thiền mà nghe xì xào sẽ là tốt. It's a good thing. It's addressing, it's improving your hearing. Okay. Cái nghe xì là tốt. Don't worry. Okay. Đừng có sợ. Okay. I got distracted, but I haven't really answered the question on the internet about what it's like to have no thoughts. Thầy nói nó còn nhiều, thành quý vị phải nhắc thầy, nhưng thầy quên trả lời. Người ta câu hỏi trên mạng hỏi là cái cảnh giới mà không có tư tưởng là sao? Okay. The answer to the question is that those people who claim they have no thoughts, they are wrong. Cái người mà nói là tôi không có tư tưởng đó, okay, là cái người đó là sai lầm. If they think, oh, I have no thoughts at all,
And you know I have no thoughts at all. Cái người mà nói là ông biết tôi ngồi thiền mà tôi không có tư tưởng gì hết đó. I hear that a lot from the people who come here. Okay, thành nhiều người tới học trò tới thiền, thầy nói thầy lắm. So I heard from too many of you. Có nhiều người nói thầy lắm. I look at all of you. Thầy nhìn tất cả những người nói này. You know what's a common thing? They're all wrong. Những người mà nói là thầy biết không, con ngồi không có tư tưởng hết, thầy nói tất cả những người đó đều là sai hết. Okay? Except for those who really have no thought. Trừ những người mà nói không có tư tưởng. And they only told it to me only. They don't tell to anyone else. Mà cái người mà có tư tưởng mà nói thầy biết không, con ngồi không có tư tưởng như thế đó, thì người chỉ nói với thầy thôi. They don't tell it. Không nói gì tất cả gì ai. Because what happens if you have no thoughts, you really have no thoughts, okay? You know. Lúc quý vị biết mình có không có tư tưởng rồi, mình biết rồi, okay. Then most of the time you don't tell others anymore. Tại khi lúc đó là quý vị không muốn người ta biết nữa, không nói ai biết hết. Okay? That's why there's no materials on the internet about the state of no thoughts. Because they don't tell others, let alone write it down. Thành ra những cái người mà không có tư tưởng rồi không nói cho người khác không có khoe khoang, they don't brag about it. Okay? Thì làm sao mà bỏ thì giờ mà biên xuống. Alright? So that's why don't believe the people who tell you that you know, I meditate, I stop my thoughts, I don't think at all. Thành ra đừng có tin những người nói là ông biết không, tôi thiền mà tư tưởng tôi nó hết rồi, mà tôi if they tell you, then it's not, they're misguided, they are confused. Những cái người mà như vậy nói như vậy là những người không biết. Alright, don't trust them. Okay, so that's why. That state there is something that all of us can attain. Người ta nói cái cảnh giới mà vô tư tưởng đó is one of the smaller milestones for us in our chime practice. Cảnh giới mà không có tư tưởng nó cảnh giới nhỏ. It's very good, but it's actually a very small state. Cái cảnh giới đó đối với chúng tôi rất là nhỏ. Okay, but it's pretty good. Nó rất là hay. Yes, Red. Master, do you think if we still have thoughts, is there such a thing as being to a point where you have non-awareness of the thoughts? If you have no thoughts, then can you then become not aware of the thoughts anymore? Câu hỏi là nếu mà không có tư tưởng, mình cảm thấy mình không thấy tư tưởng nữa không? It's not like that. Không phải như vậy. Okay? And nice try, Brady. Thầy nói đừng có dụ thầy giảng mô tả thêm. Okay? All I want to tell you is that it's not like that. It's not like the way you put it. Therefore, you still have thoughts. You can tell from the people when they talk to you and say, I have no thoughts because of so and so. I said, that doesn't sound right. Những người mà nói là thầy biết không, tôi người thiền tôi không có tư tưởng gì hết rồi, tại vì như vậy. Thầy nói, ông mà nói như vậy sẵn sàng chứng minh là ông vẫn còn tư tưởng như thế. Okay? All right. Why is that? Because the people who say, oh, mommy, look, I have no more thoughts, because they think it's such a big deal. Những người mà tự khoe cái vị nói cô biết không, em biết không, anh bây giờ không có ngồi, không có tư tưởng nữa gì hết, là nghĩ hay quá thầy mới khoe. Okay. When you have really no thoughts at all, you say, what's a big deal? Một khi mà cái vị không còn tư tưởng rồi á, bỗng nhiên thấy trời không có tư tưởng cái gì hay, cái gì mà ghê gớm đâu. No big deal at all. That's why you don't talk about it. You don't write it down. You don't tell others about it.
Thành quý vị tới đó quý vị thấy không có từ có gì ghê gớm đâu mà phải khoe, có gì ghê gớm mà phải kể người ta, có gì ghê gớm để phải điên xuống. Huh? Only you look at them as if it's something great, but they themselves are... So I worked so hard all these years for this. Hồi tới ông nói trời ơi ông thầy Vĩnh Hoa ông dụ tôi thiền cả 10 năm trời, khó khăn như để tới cảnh giới thêm, tôi có gì hay ho đâu. Okay? And then they asked me for money back. Tôi đòi tiền thầy lại. That's why now you know why we don't charge you for the chime classes. Chúng tôi biết trước là thành ra nhất định không lấy tiền quý vị. Okay? Dạy thiền không lấy tiền. Because we know eventually you will ask our refund. Tại vì dạy xong mình dạy tới nơi tới chỗ rồi quý vị sẽ đòi chúng tôi hoàn tiền lại. You become disappointed. It's no big deal at all. Chúng ta thấy cái gì ghê gớm đâu. Alright? But the one thing that's kind of interesting, để các chuyện nó vui tí. This involves children. Cái này nói về mấy con nít ở đây. You know, I hear this a lot. Tôi nghe chuyện này nhiều lắm. A lot of parents bring the children to the temple. Người cha mẹ, phụ huynh đem con cái tới chùa này. Many of them, so many of them said, nhiều người, rất nhiều người nói. You know what they said? Biết nói sao? They said that when I bring my children to the temple, they are happier. Nói đem con nít tới chùa đó, thấy nó vui vẻ hơn. Yes or no? You know this? And even Billy. Oh my God, Billy. I remember Billy back there in Orange 5 years ago. 5 years ago, Billy brought his daughter Helen to the temple. 5 năm trước, ông Billy này đem cô con gái tới chùa. He's what is it? Vietnamese is the same as a rooster trying to raise what's a baby chicken? A chick, yeah. Rooster trying to raise a chick. Nó là gà trống mà nuôi con. He didn't know what to do. Không biết tay chân quấn, không biết làm gì hết. But 5 years ago when he brought Helen to the temple, how old was Helen back then, Billy? 3 years old? I can't see your fingers. Is it 3 or 4? 3 tuổi. And Helen used to be, excuse me, morose, yes? Something like that. Yeah. 3 năm trước, 5 năm trước mà cô Helen tới đây, em Helen tới đây là mặt khi nào cũng ủ rũ lắm, mặt khi nào tâm khi nào ủ rũ vậy sao? Very morose. She's kind of like missing something, or maybe it's not a kid like usual ordinary kids are playing around too much. Let me put it this way for you, because my childhood is like that as well. My youth is like that as well. Not something missing. Actually, unhappy inside. Something like I could felt. And then when you begin to learn to think and you learn more, become more educated, and then you realize that I think I'm unhappy because something missing in my life. That's you. Okay? Yeah, probably me. And I also was like affect her too a little when she looked at me. Tôi nói là em bé này nó cảm thấy ủ rũ, nó buồn, trong tâm nó buồn. Okay. Unhappy inside, the heart's unhappy. Cái tâm nó khổ, unhappy. And but usually she would stay at the temple for about an hour or two,
ở tới chùa khoảng chừng 1 tiếng 2 tiếng sau, she became lighter, okay, nó nhẹ thế. She began to smile, bắt đầu cười hơn. And the candies help. Thì nhớ cười chắc là tại vì cho kẹo ăn đi phải. Okay. We're not about bribing children. Chúng tôi chuyên môn hối lộ cho con nít. Oh, by the way, parents and people, if you see children smiling at the temple, please take a photo. I'd like to have a collection of those happy faces and space them around the walls. Thầy yêu cầu cái gì mà khi nào thấy mấy em bé cười đó, chụp hình cho coi, tại thầy muốn treo trên tường chùa mình. It would be so cool, huh? I want to see how happy the children are here. It's a proof. Chụp mấy cái hình cho thấy, chứng minh cái vị thế con nít nó thiệt sự nó vui vẻ khi tới chùa, nó thích lắm. Okay. Not only because they have friends here of different ages, không phải tạo bạn bè đủ tuổi khác nhau. Okay, but because actually they feel happy inside. Tại vì thiệt sự nó vui vẻ. Okay. In particular, it dawned on me recently. Rồi thầy đi chuyện đó lâu rồi. I noticed it for a long time. For example, Lily, is she still here? Cô Lily có mặt ở đây. She went home, huh? Yeah, too busy. Lily brought her daughter to the temple. How old is the daughter? Like 3 years old. Huh? Cô Lily, người Hoa, đem con gái tới 2-3 tuổi đó. And she noticed immediately, said, my daughter, when she goes and comes to the temple, she started smiling. Cô nói là đem con gái tới chùa một cái đó, là không bao lâu ấy. Oh, she's right there. Did she like to speak? We bad mouthing her behind her back. Mình nói xấu cô, nó sau lưng cô. Có đúng là thiệt không? Hỏi thử có thiệt. Cô thầy nhớ cho người kể lại. Cô nói là đem nó tới là không bao lâu, con em bé nó bắt đầu nó cười. Okay. Right, and that's what brings her to the temple. Bởi vì cô mới tới chùa thôi. Okay, otherwise she only comes once in a blue moon. Không thôi thỉnh thoảng chừng nào mà trời nó sắp sụp cô mới tới tới chùa thôi. Okay, and then is that true, right? Like Lily, or am I wrong? Is that true that you feel happier when you come to the temple? You feel happier? No. She feels happier. And she feels, no, I'm talking about the daughter. I don't care about her. Yes, her daughter is happier too. Cô nói là tôi tới chùa tôi thầy nói tôi đừng nói về con gái của cô, tôi nói cô đâu. Đừng có xen vào chuyện người lớn. And then so I started paying more attention. Thầy bắt đầu để ý hơn. And then I noticed recently there's a boy who's only 7 years old. Bây giờ xin lỗi quý vị, để có em bé mới có 7 tuổi thôi. Okay. Right there, the guy who makes a lot of noise when we meditated today. Cái thằng nhóc mà mình hồi nãy mình ngồi thiền nó la hét la. Okay. He crawls around and he screams at the top of his lungs. His tiny lungs. Nó la nó hét, nó bò khắp chỗ xong nó la nó hét. Okay. And it's funny. And then I noticed that all of you are so well conditioned, so well trained, and no one even frowned at all. Thì lúc đó thầy mới để ý quý vị bây giờ huấn luyện giỏi quá, không ai nhăn mặt, không ai cau có hết. Before I had a psychiatrist or something who drove all the way here from Irvine, 45-minute drive on Saturday morning to be here before by 8:30 in the morning, mind you. Có cái bà kia bác sĩ bị tâm bệnh đó, từ Irvine lái xe tới đây là 8:30 tới đây ngồi trước. Okay. Là 45 phút. And we had children playing outside at Blue Mountain Temple. I think Joseph, I could hear Joseph's voice, Master Xianchun's boy. And he's making too much noise outside the Buddha hall, and she was so frustrated and said, "I drove all the way here, and you don't even respect me enough to rein in your children. I'm never coming back." And she never came back. Cái bà nó nổi sung lên, bà cộc lên, bà nói
tao lái xa, tao khổ sở lái xa tới đây mà quý vị mà không tôn trọng cái thì giờ tôi để cho mấy đứa biết nó làm ồn như vậy thì tôi không bao giờ trở lại nữa. Cái con người nói là ông thầy chùa này vậy đó, con đến tới nó la, ông để nó la bao nhiêu kệ cho nó la. Even people talked to her later, explained to her that that's what Master does at his temple. He lets the children scream and run around, horse around. Whether you people complain or not, ta than hay là cũng vậy thôi, thầy cũng lầm lơ thôi. And then she never came back, và không bao giờ bỏ trở về lại đây. Okay. But anyway, so the boy really finally I told his parents recently, nó kể cho cha mẹ nó biết này nè. The one thing that for a while that intrigued me is that he looked at me. Okay, thằng nhóc này chừng lạ lắm á. He looked at me. He always has a smile. Nó làm gì làm, nó nhìn mặt thầy. He would look at me for about 1 or 2 minutes. Nên thường nó nhìn tới thầy, nó nhìn khoảng chừng 1-2 phút cái đã. Nó bắt đầu nó nhãn miệng nó cười. And he started laughing and show he has 4 teeth in front and 2 teeth at the lower thành nó lòi ra 6 cái răng, 4 cái răng ở trên, 2 cái răng ở dưới. Consistently. Okay? Nhìn nó thầy, gặp thầy là cái khoảng 1-2 phút bắt đầu nó nhìn nhe răng nó cười. Whereas the adults look at me, so, người lớn nhìn thầy thì cau mày, em con nít thì nhìn thầy nó cười. So what's the difference? Tại sao như vậy? And that's our evolution right there. Đó là cái diễn tiến của cái sự phát triển của mình. The children, when they're younger, lúc nó trẻ, con nít lúc nó trẻ đó, they're very sensitive. Nó rất là nhạy. They don't quite understand things yet. Nó không biết gì, hiểu biết gì nhiều. Okay? So they would react with their heart. Thành nó phản ứng với cái tâm của nó. Right? Whereas they get older, cái nó càng lớn, you watch the evolution on that age there to a little bit older and older and older until they start looking and become really mischievous. Để ý đó, con nít càng ngày nó càng lớn, nó càng nghịch, nó càng nghịch ngợm, nó càng quỷ quái. Okay? And because they learn more and more, that's how they become that's how they get worse. Like we all become worse because we begin to know too much. Thì nó càng ngày càng lớn, nó càng hiểu, học hỏi, nó biết nhiều hơn, rồi bắt đầu nó càng quỷ quái hơn nhiều. Nhưng mình càng ngày mình càng biết nhiều thì mình càng suy nghĩ nhiều. The more we know, the more we think. Càng biết càng nhiều, càng suy nghĩ nhiều. Yes or no? Your thinking is because you know too much. You retain too much. Cái vì suy nghĩ nhiều là tại vì cái vì biết nhiều quá. Whereas children like that, okay, they only know about feeding. Mấy đứa con nít chỉ ăn, and they outside of that there is not much else that crosses their mind. Mấy đứa con em bé nó chỉ biết ăn ngủ thôi, ngoài ra nó không biết suy nghĩ gì hết đó. Okay, and that's why they react with their heart. Thành nó phản ứng với cái tâm của nó. And then for at first, honestly, at first I look at him and say, and he laughed at me. Lúc đầu mấy tháng trước á, để ý thế nó cứ nhìn mình, nó cười mình hoài á, thì mình hơi lo. I was worried. I said, why is that? He always laugh at me. It's not good for a person to laugh at him. Thầy hơi lo thế, tại vì ông sư bị người ta cười là chuyện không có tốt. Agree or disagree? When you become a monk, you see when people laugh at you, that's like, oh, something is wrong. You're supposed to be afraid of me and respectful of me, not laugh at me. Ông sư hy vọng người ta gặp mình nó là cung kính với là kính nể mình, chứ còn cười mình là chuyện không tốt, right? Not good for donations. Khó mà quyên tiền. Okay. And yet, so this boy keeps on laughing at me. Nó cứ nhìn mình, nó cười mình hoài. Okay.
And then it dawned on me recently. Sau này tôi mới để ý, tôi mới hiểu. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Anyone? See, someone always has an opinion. Cái chùa mình như vậy, hỏi cái gì của ai cũng có ý kiến hết. Amazing. So many thoughts. So many ideas. Yes, right. Dạ thưa thầy, do thầy có một cái năng lượng rất là tốt mà bé Bi nó cảm thấy rất là bình an. It says because I have this capacity, this energy. It sounds so good. I don't know how to. I can't translate that into English. Nói nghe nó hay sướng quá. It sounds so good that I don't know how to translate it. Okay. The reason I tell you is because this is to prove to you that today I started by telling you about the body and mind. Tại vì nó liên quan đến cái này là có cái sự khác biệt giữa tâm cái thân. Bữa sáng thầy bắt đầu nói như vậy. This is to show to you that that boy, what's his name again? Alex. Oh yeah, thank you. Alex, okay, smiled at people, and I have proof. He smiled at people who smiled at him. Thằng nhóc này á, nó khi mà quý vị nhìn nó, quý vị cười nó cười lại quý vị. Notice it. Just put him to the test. Pass him around, and have people. Thảy nó xung quanh nó coi thử quý vị nhìn nó cười quý vị ngay. You notice that? Để ý thấy không? Quý vị nhìn nó cười là nó cười lại quý vị. Okay? I didn't have to smile at him, and yet he still laughed at me. They nhìn nó, because I was talking to his parents. I said, yeah. Thầy nói chuyện cha mẹ nó mình điềm đạm, mình rất là trang nghiêm, mình nói chuyện hết. Thì làm sao mình cười được? Nó mất cái trang nghiêm của người xưa đi. Mình nói chuyện điềm đạm cha mẹ mà thân con nó nhìn mình nó cười. I'm talking a very adorned way to the parents, and the son laughing at me. Mình nói chuyện đàm điềm với cha mẹ nó, con tụi nó là nó cười mình. Because tại sao như vậy? Because I'm very happy inside practicing chime. Even though when I'm not practicing chime, I'm very happy. Tại vì lúc thầy thiền á, thầy rất là thích thiền. Đến lúc mà sau không thiền nữa vẫn thích thú như thường. Okay, so the two of us. Con người nó có hai cái phần. Your heart and your exterior manifestation. Okay, con người nó có hai phần. Là cái tâm của mình và cái bề ngoài của mình. Agree, disagree? That's how we all are. Not just me. You all like that. We all like this. There's a core of you. Okay? Có cái gốc của mình, cái tâm của mình. You can call it your heart, you can call it your core. Mình có thể gọi là tâm, thể gọi là cái gốc. Or there's a Buddhist. The Buddhist has a jargon for it. Bên người Phật giáo mình có cái danh từ Phật giáo là gì? What is that called? Anyone? What is it? There's a jargon, Buddhist jargon for it. Thì danh từ Phật giáo mình gọi là gì? Anyone? Sangwok. What's the name? Sư cô Sangwok. Is she listening? Too busy today. Ngày nay cô phải nấu ăn gì? Okay. She's downstairs working in the kitchen. What is a Buddhist term for that? Anyone knows? Your core, your soul, your heart, whatever that thing is.
cái hồn của quý vị, cái tâm của quý vị, cái gốc của quý vị. What is it called? Buddhist term. Come on. Buddha nature. Buddha nature. Buddha nature, Phật tánh. I don't know what that is. Phật tánh thầy không biết là gì hết. Okay. Anyone else? Andres, what is it? True self. True self. But I don't even understand that term. Cái chân ngã, thầy không biết chân ngã. I don't know what truth is. I don't even know. I lie too much. I don't know the truth anymore. Thầy nói láo quá nên thành ra không biết cái sự thật là gì nữa. Okay, anyone else? Give up? Chị thua hả? Red. Something like attain. Something like Adam family? Attain? Alderman? C.D. Rosemead Alderman? Attain is the totality. Adamant? What is it, adamant? I don't know. This is a World War II term. I don't know what adamant is. What is it? Come on. What is it? Ai biết không? Huh? Anyone? You don't know? Buddhist term is T. Thể. Substance. What is a substance? Substance refers to, are you made of wood? Okay. When you have no thoughts, do you become wood? Become a zombie or what? Okay. Are you made of wood? Do you become stone? Huh? Nếu người ta nói là vũ không suy nghĩ, đầu óc không suy nghĩ, mình trở thành đá, mình thành gỗ là sao vậy? Huh? So your substance turns from being human, you become wood, become a zombie, right? That's what the internet question was alluding to. Yeah, making fun of us. That's why we made fun of them. Hồi nãy câu mạng chọc quê mình nói không suy nghĩ là trở thành gỗ là đá, mình chọc lại. Alright? So substance. Okay. The outside people call it your soul. Người ta nói là cái hồn quý vị này. It's all nonsense. Your substance. So what happened is that okay. Doesn't matter outside. Bên ngoài quý vị, you may be screaming, bên ngoài có thể la lối. You could be crying, quý vị có thể khóc. You could be stern, quý vị rất là nghiêm khắc. Okay, that's only outside because that's what people see and react to. Bên ngoài quý vị thấy mình nhăn nhó, cau có, là mình you react to it. One of my disciples came to work and his employees complained to the human resources manager. He says that supervisor is always loses his temper. His face is always red. Cái nhân viên nó than phiền. Ông chủ nói là cái ông đó sao cái mặt khi nào ông cũng nổi nóng hết á, mặt khi nào đỏ két à. My other disciple, when he gets upset, his face becomes black. Đứa học trò khác của thầy mỗi lần nó nổi sùng với ông boss, mặt nó xám xịt rồi. Ông này nó nói là mỗi lần ông nổi giận mặt đỏ két. And then he told me, you know, funny thing, my face is always red, as if I'm whether I drink or not. Ông ấy đính chứ nó thiệt ra thầy biết không, con uống rượu không uống rượu mặt con cũng đỏ như thường. Okay. So anyway, as we become more experienced and we learn things, the mind begins to process the external appearances, its external marks, as we call it. Cái vị càng hiểu biết càng nhiều thì cái óc thì bắt đầu nó bằng chi phối, analyze. What's analyze in Vietnamese? Analyze. Phân tích ra những cái dữ kiện bên ngoài. Okay, and that's why you think. Bắt đầu khi mình suy nghĩ. Okay, but you always have this core inside of you.
Okay, and then you have the exterior manifestation. Okay, thành con người mà bây giờ có cái gốc ở trong đó, là cái thể ở trong đó. Okay, và cái tướng bên ngoài. Okay, external marks as we call it. Okay, and we all react to the exterior, the external things. Chúng ta đó, học cách để mà phân tích những bên ngoài. We go and get an education in order to excel at analyzing the exterior things, external things. Mình học càng ngày càng học càng nhiều, càng có cái kiến thức để mình phân tích được cái bên ngoài. Right? Yes or no? That's what we do. That's what education helps us achieve. Able to analyze the external things. Yes. But young people, young children, mấy đứa con nít đó, they're much more stupid. Nó dốt hơn mình nhiều. Yes, they're so much more stupid than we are. That's why they react to your core. Thành nó phản ứng với cái tâm trong của quý vị. Nó nhìn bên ngoài nó chỉ hiểu thế. They look at the exterior, you cannot tell a hand from a foot. Nó nhìn bên ngoài nó không biết là tay chân nó khác nhau chỗ nào nữa. You see that? So as we grow older, we know too much and we process too much. That's how we think too much. Tại mình càng cỡ lớn ra, mình càng hiểu biết nhiều thì mình càng suy nghĩ nhiều hơn. So unless you meditate, you cannot reverse that process. The more you learn, the more you know, the more you think. That's so damaging. Thành quý vị càng biết càng nhiều, thì quý vị càng suy nghĩ càng nhiều. Cách duy nhất mà hoãn nó lại là phải thiền, bớt suy nghĩ lại. So you have to meditate every day to reduce your thinking. Thành mỗi ngày phải lo thiền. Is it clear? You have to meditate every day. Mỗi ngày phải thiền. Please remember that. Okay? Yes, question Black. So would you say that the point of Buddhism and Chan and even other religions maybe that the point is to see the substance rather than external and to identify with the substance more than the external? That's only the first step. The first milestones is to not be confused by external marks. Thành câu hỏi là về cái thiền làm gì? Cái thiền đầu tiên ấy là cái trình độ đầu tiên mà quan trọng cái mình muốn đạt tới là nhìn cái bên ngoài đó mà không bị cái bên ngoài nó mà mắt mình. It's very important not to become confused by external marks. Okay? Cái vì không nên bị cái thể cái tướng bên ngoài nó làm mình bị mê muội. Yes, internet. Final question. Is no thought the same as samadhi, or does it coexist with entering samadhi? It's a form of samadhi. Cái vô niệm là một cái loại định. Okay? That's a state of samadhi. Cái vô niệm là một cái cảnh giới định. And it's samadhi that you can be whether you're sitting or you're walking or whatever. Cái định đó cái vị cái thể có trong khi cái vị ngồi thiền hoặc cái vị đi đứng, okay, đi đứng nằm ngồi đều có thể vào đó được. You can always enter that. Okay, final question, and we have to go to lunch. What about when the children don't want to go to meditation or the temple? Should we still bring them? Con nít mà nó không thích tới thiền thì sao? Bring it to the other temples. Con nít nó không tới chùa này thì đi tới chùa khác. Okay? We're not the only ones. Chùa chúng tôi phải là chùa duy nhất mà có thể có chuyện này. I'm sure you find other temples who have monks and nuns who have who can stop their thoughts. Thì chắc chắn là có nhiều chùa khác cũng có mấy thầy với cô có thể ngừng cái tư tưởng họ được. Yes. Okay, final question. I'm weak.
Master, we live in a world where we need to think more and process more to be successful. How do we have a balance in this world then? Okay, the balance is to know when to process and know when not to process. Cái thăng bằng làm sao nếu mình cái thế giới mà cần suy nghĩ. You process in order to make a living, make a fortune. Mình suy nghĩ để mình sinh nhai, để mình làm tiền. Yeah? But you need to learn to not to process most of the time. Mà tốt nhất là tập cách mà không suy nghĩ. Thường xuyên đừng có suy nghĩ. Then when you process, you're so much more efficient at processing. Đến lúc mà cái vị mà thường ngày mà không suy nghĩ, lúc quý vị cần suy nghĩ lẹ vậy, so you process a lot faster, a lot quicker, a lot better. Lúc đó lúc quý vị mà không suy nghĩ được á, lúc mà cần suy nghĩ lẹ dễ sợ mà rất là sáng suốt, rất là bén nhạy. When you can stop your thinking, you think less and less, and when you begin to think again, it's incredible how fast, how sharp, how precise you are. Lúc quý vị bớt suy nghĩ rồi, càng ngày càng bớt suy nghĩ, lúc mà cần suy nghĩ lại đó, quý vị càng cảm thấy mình suy nghĩ rất là bén, rất là thông minh. That's what's going to happen to you, to all of you. Tất cả mọi người đều như vậy. I've observed this in all my students for all the last 15 years. Thầy quan sát này. It's from observation in all of my students. Cái này thì từ cái thầy kinh nghiệm, thầy quan sát này, học trò của thầy đó. Okay? It's not theory. This is facts. Đây là cái dữ kiện đàng hoàng, chứ không phải là lý thuyết. Okay? I've been observing this in all of you. Thầy quan sát là 15 năm trời rồi. Last 15 years. All right? Thank you everyone. Let's go to lunch. Mời quý vị dùng trưa.